Làm trong ngành đúc chắc hẳn ai cũng biết lớp lót trong lòng khuôn hay máng đót tiếp xúc trực tiếp với kim loại nóng chảy, nên phải chọn loại vật liệu vừa chịu nhiệt tốt, vừa đâm chặt không nứt. Bên Lê Vĩ hiện đang có sẵn loại bột đầm lò chất lượng cao chuyên dùng trong xưởng đúc gan, thép, nhôm. Loại bột đầm lò này hàng Lê Vĩ luôn có sẵn tại kho. Nhân tiện đây chúng ta ôn lại bài một chút, mọi người có nhìn thấy hàng hóa ở bên Lê Vĩ rất là nhiều không? Chúng ta có thể sử dụng cụm từ cưa trục cưa giăng để miêu tả hàng hóa đa dạng tại Lê Vĩ. Khi sử dụng bột đầm lò thì sẽ giúp giữ nhiệt, chống thấm kim loại, bảo vệ khuôn rất hiệu quả trong suốt quá trình rót kim loại nóng chảy. Quá trình này tên tiếng Trung gọi là treo tru. Mọi người còn thắc mắc về loại bột đầm lò này có thể để lại bình luận bên dưới hoặc nhắn tin để em tư vấn cho mọi người nha.